Dạ. Chị quấn cho con, chị quấn cho. Nè nè, chị quấn cho. Rồi. Nè nè nè, rồi đứng lên, đứng lên, đứng lên. Rồi đứng lên cho quấn cho. Từ nay con ngủ dưới này. Từ cái nút nhích nhiều quá cho nó mờ đó. Chú cho con một cái chân đi con ngủ dưới này. Chú cho con một cái chân đi con ngủ dưới. Một cái chân là gì? Cái chân là cái mền á. Chú có ngủ không? Sao mát kìa? Cố đi. Nằm xuống đây. Rồi. Hết đi rồi. Hết đi rồi. Mẹ ơi. Đi á. Sáng được. Được không? Chạy chú Búc nè. Được rồi chú ơi. Úp lấy tay ra, lấy tay ra. Đi mua đồ ăn về ăn sáng đây. Mít ơi. Mít ơi, ồn quá. Đồ ăn đi tiệm mắc mắc kêu. Trời ạ. Đồ ăn đi tiệm mắc kêu, ăn hết đi ạ. Chú có không ạ? Mất coi chuyện cái máy đó đó. Dạ. Ôi trời ạ. Trời. Đem cái remote tới lại cho chú đi. Rồi, cảm ơn. Ấy bé. Ăn sáng nè. Để lắm cái thứ gì vậy? Nhập cái gì cũng lấy chứ. Nghĩ nè. Nhớ đó, ba đứa nhảy dưới thôi đó, đừng có nhảy ở trên. Ba người ngủ hết rồi.
hết rồi con, ngủ đi. Mít ngủ rồi, Nguyệt ngủ rồi. Thầy biết. Oh, baby ngủ rồi. Baby, oh, baby đâu có ngủ. Thầy ngủ sao? Baby. Baby, baby, baby. Chị bé baby. Yo, baby. Đi coi chị nhảy kìa con. Baby, sao vậy? Cái gì đó? Hả? Đây là siêu hạng bóng chuông. Dở rồi làm sao dở nổi. Ốc bà xì. Ây da. Chú cái cây da này nó mở quá. Tại nó bị bung lên. Nếu mà làm thì phải làm lại đàng hoàng thì nó mới không bung. Một tí nữa đi nha. Mà chị trốn nha, đừng có đứa nào kiếm chị nha. Chị trốn. Nguyệt đâu rồi? Nguyệt kìa. Ê kìa. Mít ơi, đau, đau đó mít. Bắt được người đó rồi. Thôi mình ngồi ngoài trước mẹ đừng. Chờ xíu đi baby, mệt rồi. Mệt rồi ngồi xuống. Ngủ đi, ngủ đi. Baby mệt rồi. Chị cũng nực. Ra nha, chị ngồi thiền nha. Không có đứa nào lại đây nha. Thiền mà có mít kế bên không có thiền được đâu. Gà gân. Thì xuống đây ngồi thiền. À. Thôi ngừng. Gân. Thở đi. Gân. Baby mệt rồi. Baby ngủ đi baby. Yeah, baby dính cái gì vậy chú? Cái gì vậy? Cùng baby á. Không biết, không sao đâu. Nực quá chú. Dặn máy lạnh không được. Cúp điện. Ôi ơi mát quá chú hồ. Baby, baby. Chú định mua kim cương hả chú? Đâu chú chữ không chữ đẹp hay là chữ xấu? Đẹp. Giỡn hoài. Đẹp đấy.